Cha, Ta đã bảo, ở đây phải gọi ta là boss. Đáng lẽ con phải ở Thụy Sĩ, vậy mà vừa nghe tin Rohan lại chạy về ngay sau. căn cứ ở Thụy Sĩ chỉ còn là vỏ bọc, Otto đã phân tán khắp thế giới. Nhưng con không thể chấp nhận quyết định liên minh với Alemon. Giờ con còn định can thiệp cả quyết định của boss sao? Kagegumi là gia thần bảo vệ gia tộc Sion, huyết mạch của Trump. Thời thế đã thay đổi. Rohan vẫn chưa thức tỉnh suốt 30 năm nên huyết mạch đã đoạn. Cơ nghiệp ngàn năm của Kagegumi không thể bị xóa bỏ chỉ bởi quyết định độc đoán của riêng cha. Báo thù cho chủ quân cũng là sứ mệnh truyền đời của Kagegumi. Đừng xen vào nữa. Alemon là lũ ác quỷ đã quên mình là con người. Genji và Ryu cũng bị trúng hại. Một mình Kagegumi không thể đối đầu Otto. Chỉ cần tiêu diệt được Otto, ta sẽ bắt tay cả với quỷ dữ. Cha! Hãy từ bỏ tình cảm dành cho Rohan. Cậu ta đã chọn Homsuri. Tình cảm của con dành cho cậu chủ không phải như vậy. Alemon cũng đang nhắm vào cậu ấy. Quyết định của boss. Con không thể đồng ý. Con hiểu rõ truyền thống của Kagegumi chứ? Cầm kiếm lên. Dùng kiếm không phải lời nói để khẳng định lập trường của con. Cha, đây là kiếm thật. Một trong hai ta có thể mất mạng. Trò yêu đương vớ vẩn đã làm dòng máu Kagegumi trong con nhạt đi rồi. Ta đã nghe câu trả lời của con, giờ hãy nói quyết định của con. Con sẽ dẫn đội 1 rời Kagegumi. Đội 1 sẽ tiếp nối sứ mệnh mà Kagegumi đã từ bỏ. Con hiểu rời đi có nghĩa gì chứ? Nếu cản đường ta sẽ chém con để đi tiếp. Vâng, con đã chuẩn bị tinh thần thưa cha. Tình cha con thật cảm động. Ngài còn cố ý buông kiếm. Con bé mất mẹ từ nhỏ, đến giờ chưa từng nhận được chút tình thương nào từ người cha này. Nếu mũi kiếm của nó đã mang ý chí mạnh mẽ đến vậy, ta không thể giữ nó lại nữa. Tenjin, Yuki là đứa trẻ đáng thương. Nếu sau này phải đối đầu, hãy để con bé đi qua. Báo cáo chi nhánh Hàn Quốc đã ký hợp đồng ưu tiên mua chip mới của Choesung Semiconductor. Đổi lại, chúng ta đã chuyển 15% cổ phần Choesung do Loki Factory nắm giữ cho tập đoàn Choesung. Mất 15% thì tiếc thật, nhưng lúc này quân đoàn Android phải được ưu tiên. Đại tư tế, ngài đến rồi à? Đẩy nhanh kế hoạch, cho Android chiến đấu ra mắt trước tại Swala. Vâng, nếu vậy, Cộng hòa Swala của chúng tôi sẽ trở thành mục tiêu của cả thế giới. Phải giành quyền chủ động trên chiến trường trước Hana Industries.
Thế giới sẽ không hành động nếu chuyện đó không liên quan đến lợi ích của họ. Ta chỉ cần tạo cho họ một lợi ích. Tôi hiểu. Tôi sẽ lập tức liên hệ với các lực lượng nổi dậy quanh đây. Đừng lo về tiền. Hoàn tất mọi chuẩn bị trước tháng sau. Nhưng chip cốt lõi của Android chiến đấu vẫn chưa. Từ tuần sau, lô hàng ưu tiên của Choosung Semiconductor sẽ được giao tới. Vậy ra đại sứ Unhwa đã gây dựng tập đoàn Choosung, còn Hong Suri là CEO của Choosung Semiconductor sao? Hong Suri, vật chứa của Grimoire, đã trở thành tâm điểm cuộc chiến này rồi. Mio-son, tìm cho chị một căn nhà nhé. Sư tỷ định rời căn hộ của Rohan sao? Luật sư Ha ở nhà bên chính là Tenjin, không thể là trùng hợp. Chủ tịch dành riêng 50 tỷ won tiền 50 chip mới cho đại sư tỷ. Nhà Seoul giá hơn 50 tỷ won sao? Mua được nhà, nhưng nếu đáp ứng cả quy mô lẫn an ninh thì riêng tiền đất đã gần hết. Sao nhà ở đắt vậy? Vô lý. Vì đây là Seoul. Như rơi vào các luống do tầng lớp đặc quyền tạo ra. Rồi tưởng mình thuộc về họ mà không biết mình đang chết dần. Thôi, mở rộng phạm vi tìm kiếm đi. Em sẽ tìm. Bố, cảm ơn bố đã chuyển 15% cổ phần Choosung do Loki Factory nắm giữ cho tập đoàn Choosung để giúp con. Việc của con dâu bố thì bố phải sắn tay vào chứ. Nhưng bố còn nhớ luật sư Ha ở nhà bên chứ. Nghe nói tên đó là Tenjin. Nếu hắn rình từ nhà bên, sẽ biết ai ra vào lúc nào. Thậm chí biết cả chúng ta đi đâu. Vì vậy căn hộ đó không còn an toàn nữa. Nhận định của con đúng. Chủ tịch nói 50 tỷ won từ 50 chip mới là phần của con, cứ dùng vào việc cần. Vì vậy con đã mua căn nhà này ở Yongin. Nhưng bố, lẽ ra con phải bàn với bố trước khi mua. Con xin lỗi. Xin lỗi gì chứ? Tuy chưa tổ chức lễ cưới, bố đã coi Suri là người nhà rồi. Điều con sợ nhất là người nhà bị thương. Vì thế con vội tìm nhà trước. Chúng ta chuyển đến Yongin. Con đã lo nhà. Việc chuyển nhà cứ để bố lo. Vâng, thưa bố. Bố sẽ nói với mẹ. Chúng ta sẽ chuyển nhà. Chuyển đi đâu? Yongin. Sao đột nhiên lại là Yongin? Suri đã mua nhà ở đó. Con bé đã mua nhà rồi sao? Con bé mua nhà mà không bàn với chúng ta một lời sao? Dù là tiền của nó, bảo chúng ta cứ đi theo thì khó xử lắm. Đừng đến trách Suri. Tôi đã đồng ý hết rồi. Tenjin đã giả làm luật sư Ha và theo dõi chúng ta từ ngay căn hộ bên cạnh. Dù vậy, tự chọn nhà không bàn với gia đình, tôi vẫn không thích. Nó không mua nhà vì muốn mình thoải mái. Nó mua để đưa cả chúng ta theo. Tôi phải hiểu tấm lòng đó chứ. Ông hoàn toàn đứng về phía Suri rồi nhỉ? Đây không phải chuyện chia phe. Kim Mi à, hãy tìm cả địa điểm chuyển chi nhánh Hàn Quốc đến Yongin, nhưng phải cách xa căn nhà này. Vâng, thưa trưởng chi nhánh, nhưng hiện chi nhánh không có tiền mua địa điểm mới. Kiểm tra tài khoản mật. Khi chuyển cổ phần Choosung do Loki Factory giữ, tôi để riêng một quỹ đen trong đó. Nếu chuẩn bị cả cơ sở mới, sẽ tốn rất nhiều tiền. Số tiền nó đủ, cứ dùng đi. Vâng, tôi hiểu. Vậy ranh giới khu nhà đến đâu? Nghe nói gần như toàn bộ khu vực bên trong bức tường kia. Rất hân hạnh được gặp mọi người. Tôi là Mio Seon, giám đốc điều hành tập đoàn Choosung. Theo lệnh tổng giám đốc Suri, tôi phụ trách bàn giao dinh thự. Tổng giám đốc Suri sẽ đến sau khi xong lịch trình ở trụ sở. Xin giới thiệu, đây là quản gia. Rất hân hạnh. Tôi quản lý sinh hoạt và cơ sở vật chất. Đây là nhà phụ và khu ở của nhân viên.
Trong nhà chính, chúng tôi đã chuẩn bị đủ phòng cho cả gia đình. Nếu nhiều nhân viên bình thường sống tại đây, chẳng phải chuyện trong nhà rất dễ lọt ra ngoài sao? Họ đều là nhân viên gia chính chuyên nghiệp, đã được thẩm tra và ký cam kết bảo mật. Khu vực ra vào được chia theo từng người, ngoài đồ sinh hoạt, nhà này sẽ không có gì khác. Như vậy là đúng, nhà thì nên chỉ là nhà thôi. Nhưng sao xe chuyển nhà vẫn chưa tới? Nội thất và đồ điện trong nhà đều được lắp sẵn. Đồ đạc cũ đã được cất trong kho. Chỉ đồ cá nhân cần dùng ngay đã được chuyển vào từng phòng. Cần gì chúng tôi sẽ mang vào sau. Trước hết, tôi xin dẫn mọi người đi xem phòng. Suri thật sự mua căn nhà này vì chúng ta sao? Mẹ cũng nghe rồi mà. Chuyển đi vì người ở nhà bên quá nguy hiểm. Mẹ biết, nhưng cứ nhận mãi thế này nên mẹ không thấy thoải mái. Vậy mẹ cứ làm điều mẹ muốn làm cho chị ấy đi. Đi xem phòng thôi. Mọi người chuyển nhà có vất vả không ạ? Nhà có ổn không ạ? Con đến rồi à? Làm việc mệt lắm phải không? Mau đi tắm đi, mẹ sẽ nấu cơm. Không đâu ạ, con tắm nhanh rồi xuống chuẩn bị bữa tối. Không cần đâu, hôm nay con đừng động tay vào việc gì cả. Cứ nghỉ cho khỏe đến lúc ăn tối. Nhân viên bếp sẽ chuẩn bị bữa tối ạ. Hôm nay là ngày đầu mà, ít nhất hôm nay bà chủ nhà phải tự tay nấu chứ. Sao mẹ là chủ nhà chị Suri mà. Ngay từ đầu, Suri đã để hợp đồng đứng tên bố. Sao căn nhà con mua bằng tiền của mình lại đứng tên bố? Vì đây đâu phải nhà chỉ mình con sống. Đây là nhà của cả gia đình mình. Bố phải đứng ra lo liệu thì con mới yên tâm làm việc được. Chị Suri cũng thật là. Anh Rohan có gì hay ho đâu chứ. Lọ lem thời hiện đại phải là anh Rohan mới đúng. Này, anh giúp Suri rất nhiều khi ở bên cô ấy đấy. Em chẳng biết gì cả. Anh giúp được gì chứ? Anh giúp đủ thứ. Suri có biết bao việc phải lo mà. Dù sao thì mẹ chuyển nhà phải gọi mì tương đen mới đúng bài chứ. Mì tương đen gì chứ? Cứ đợi đi, mẹ sẽ nấu thật ngon cho. Ôi, tôi muốn quay lại căn hộ quá. Ở đó bà chẳng động một ngón tay, sao hôm nay lại thế này? Bố ơi, làm ơn cản mẹ lại đi. Hôm nay con chưa ăn gì cả. Cái gì? Thế thì cả hai người đừng ăn. Hôm nay là ngày đầu tiên, con cứ nghỉ cho khỏe đi, để mẹ lo bữa tối. Con tắm xong sẽ xuống ngay ạ. Mẹ, con phụ một chút nhé. Mẹ tự làm được rồi, con đi nghỉ đi. Con chỉ sơ chế theo lời mẹ thôi. Bắt đầu từ đâu ạ? Để mẹ xem nào, bắt đầu từ đâu nhỉ? Mẹ lấy thịt bò nấu canh củ cải ạ. Ừ, đúng rồi. Hái mỏng củ cải xào thịt bò trước với chút dầu mè, đúng không ạ? Đúng rồi, mẹ cũng đang định làm thế. Con thái củ cải, mẹ nêm nếm. Vâng, mẹ. Không dùng bột nêm, chỉ một thìa nước tương nấu canh rồi thêm muối, đúng không ạ? Nấu ăn phải giữ được vị nguyên liệu, dùng bột nêm làm gì? Ngon đấy. Thật sao? Ừ, ngon thật. Mẹ nấu thật đấy à? Sao? Con không tin à? Lạ, món mẹ nấu rõ vị nguyên liệu. Hai người đặt thìa xuống ngay.
Suri làm gần hết trong bếp mà. À, Không phải đâu ạ. Mẹ làm hết, con chỉ phụ sơ chế một chút bên cạnh thôi. Đi làm về còn nấu cả canh, con ăn nhiều vào. Vâng mẹ. Đội 2 đâu có lý do đến đây. Mày nói gì hả, thằng này? Từ giờ bọn ta dùng nơi này. Đội 1 phải dọn đi. Ngươi không biết đây là tài sản riêng của tiểu thư Yuki, không thuộc Kagegumi sao? Tài sản riêng ư? Chỉ khi cô ta còn thuộc Kagegumi thôi. Ta luôn chướng mắc cái kiểu các ngươi lên mặt vì lạ. Đội 1. Các ngươi xông vào đây vì nghĩ đội 2 đủ sức đối đầu với đội 1 chúng ta sao? Đúng, đội 1 rất lợi hại. Nhưng các ngươi thắng nổi cả đội 2, 3 và 4 cùng lúc không? Kagegumi không đánh nhau bằng lời. Lên đi! Anh em, tấn công! Khoan đã, ta không thể chém những đồng đội từng ăn chung một nồi. Đội 1 sẽ rời đi. Thế này thì mất vui. Dù sao mục tiêu của bọn ta cũng là cứ điểm này. Sáng mai thấy ai là chém người đó. Đội trưởng Kagegumi đã tấn công. Vì e tình hình sẽ leo thang, chúng tôi đã bỏ cứ điểm. Có ai bị thương không? Trước mắt chúng ta bỏ cứ điểm này. Sau này có thể chúng ta sẽ lại phải chĩa kiếm vào Kagegumi. Ai muốn rời đi thì cứ đi. Quyết định của đội trưởng cũng là của chúng tôi. Đội 1 sẽ mãi đi theo đội trưởng. Tốt, trước hết hãy tìm nơi ở. Johan. Baekson, cậu bảo đi công tác Thụy Sĩ mà, về rồi à? Johan, tớ có chuyện muốn nhờ cậu. Nói đi. Cậu vẫn dùng phòng thí nghiệm bí mật đấy nhỉ? Cho tớ dùng được không? Chỗ cạnh si âm Giang. À, phòng đó một nhóm lạ tên Elemon tấn công nên giờ tan nát hết. Nhưng sao cậu cần nó? Chỗ ở của tớ tại Hàn Quốc có chuyện. Giờ tớ không còn nơi nào ở. Vậy thì đến nhà tớ đi. Căn hộ đó chật quá. Không, cả nhà tớ đã chuyển đến Yongin rồi. Ở đây rộng lắm. Tớ phải đi cùng những người đang giúp mình nên chắc không ở nhà cậu được. Tòa nhà bên cạnh là chỗ ở của nhân viên, còn nhiều phòng trống, cứ để họ dùng những phòng đó. Được sao? Nhưng chẳng phải Suri mua căn nhà đó à? Nhà đứng tên bố tớ. Với lại cậu cũng đã gặp và làm quen với Suri rồi mà. Tớ nói thì Suri sẽ đồng ý thôi. Tớ biết thế này hơi thất lễ, nhưng tình cảnh hiện tại không ổn. Được, tớ sẽ tới đó. Baekson, mời cô vào. Lâu rồi chúng ta mới gặp lại. Vâng, Suri. Cô vẫn khỏe chứ? Tôi nghe Dohan nói dạo này cô bận nhiều việc. Có chuyện gì để mai hắn nói. Muộn rồi, cậu nghỉ đi. Quản gia chuẩn bị phòng cho cậu rồi. Xin lỗi vì đột ngột tới thế này. Giữa chúng ta còn khách sáo gì chứ? Đâu phải mới quen 1-2 năm.
Nhưng những người đi cùng cậu đâu rồi? Nhưng hơi đông, 23 người. Họ làm công việc gì vậy? Đông thật đấy. Họ là những người làm việc cùng tớ ở Nhật Bản. Ai trông cũng giống vệ sĩ... Đúng, họ làm công việc gần giống vậy, cô Suri. Nhiều người thế này tôi thấy rất ngại. Chúng tôi chỉ xin ở nhiều vài ngày thôi. Họ làm công việc bảo vệ ư? Nhìn qua đã thấy ai cũng rất thiện chiến. May quá, Mioson cứ nhất quyết điều đội an ninh của Chilsung Semiconductor đến nhà chúng tôi, nên tôi đang lo phải tuyển lại đội an ninh cho nhà máy. Nếu họ ở đây, chúng tôi sẽ không cần đội bảo vệ nữa. Cô Suri, cảm ơn cô nhiều vì đã nói vậy. Quản gia, hãy sắp xếp chỗ ở cho mọi người. Vâng, thưa Tổng Giám đốc. Mời mọi người theo tôi. Ôi, bác Seon, lâu lắm rồi mới gặp cháu. Sao dạo này không ghé? Bác vẫn khỏe chứ ạ? Cháu vừa đi công tác Thụy Sĩ về. Muộn rồi, cháu nghỉ đi. Mai mình nói chuyện tiếp. Nhìn tình hình này, chắc bên Kagegumi đã xảy ra chuyện. Sao ạ? Bác đã biết rồi sao? Chuyện cháu là con gái của Genshin thuộc Kagegumi. Bác biết hết chuyện cháu cố tình theo sát Dohan như cái bóng để bảo vệ nó. Bác sẽ không nói cho Dohan biết. Tốt nhất cháu cũng đừng nói về quá khứ của Dohan, vì cả bác lẫn cháu. Vâng, cháu sẽ ghi nhớ. Tôi cứ tưởng nhà là thiên đường, hóa ra thiên đường ở ngoài sân. Nhìn gì? Mẹ cũng đang nhìn mà. Mẹ chỉ canh xem họ có nguy hiểm không thôi. Minhan đi làm. Con đi đây. Đừng dừng lại. Trong thực chiến, chỉ dừng một lần là chết. Cứ luyện tập đi. Nhưng đây là nhà của gia đình chúng tôi, không phải căn cứ chiến đấu. Đã rõ, chúng tôi sẽ không để lại dấu vết. Trước lúc mặt trời mọc cũng đừng gây tiếng động. Lại từ đầu. Cho đến nay, AI chỉ đưa ra phán đoán bên trong màn hình. Từ hôm nay, phán đoán ấy sẽ có một cơ thể. Dù một phần cơ thể bị phá hủy, toàn bộ hệ thống vẫn không dừng lại. Trong chiến tranh, người chết không phải kẻ ra lệnh. Từ hôm nay, máy móc sẽ thay con người đứng trên chiến trường.
Hana Industries vừa công bố robot hình người chiến đấu thế hệ mới đầu tiên trên thế giới. Robot này được trang bị chip AI mới của Chosun Semiconductor. Hana đã bước vào chiến trường thế hệ mới trước Loki Factory. Bộ Quốc phòng nhiều nước liên tiếp hỏi mua, khiến cổ phiếu Hana Industries tăng vọt ngay sau lễ công bố. Chỉ 3 giờ sau khi công bố, 12 quốc gia đã gửi yêu cầu mua hàng. Một số nước còn định xem xét lại hợp đồng hiện có với Loki. Chỉ trong một ngày, chúng ta đã lay chuyển vị thế Loki gây dựng suốt nhiều năm. Giờ Victor cũng sẽ hành động. Đây chính là khoảnh khắc Chủ tịch Hằng mong đợi. Cha sẽ nghĩ hôm nay mình đã thắng. Phải không? Otto đã thua ngay trước công chúng. Anh nghĩ Victor sẽ ngồi yên sao? Anh sẽ trở về tổng bộ chứ? Trở về, tôi thần kiếm của cha không cản được ông. Chúng ta ở lại đây, chỉ bảo vệ an toàn cho thiếu gia. Không ngờ Hana lại công bố sớm đến vậy. Sản phẩm ra mắt sớm ít nhất nửa năm. Tôi không ngờ Honsuri cũng cung cấp chip cho Hana. Một phần đơn hàng đã ký với Loki đang chuyển sang Hana. Hana không công bố vũ khí. Họ công bố nỗi sợ. Có cần ngăn việc ra mắt không? Nếu chẳng thứ đã xuất hiện, Hana sẽ trở thành nạn nhân. Hãy gửi nguyên những tài liệu Hana đã công bố cho từng quốc gia. Người nhận sẽ tự quyết định nó có nguy hiểm hay không. Không cần cắt đứt giao dịch, chỉ cần hoãn phê duyệt cho đến khi thẩm định xong. Máy giết chóc hỏng vẫn chạy có xứng mức rủi ro này không? Hãy đánh giá lại theo tiêu chuẩn của quý vị. Phần còn lại nhà đầu tư sẽ quyết định. Một cỗ máy giết chóc vẫn tiếp tục nhiệm vụ dù một phần cơ thể bị phá hủy. Chính Hana đã công bố những sự thật này. Độc giả sẽ tự quyết định cách hiểu. Trước nguy cơ robot Hana mất kiểm soát, nhiều nước yêu cầu kiểm định độ an toàn của AI sát thương. Nhập khẩu và hợp tác phát triển đều bị hoãn, giới tài chính cũng nâng mức rủi ro của Hana. Cổ phiếu Hana Industries đã lao dốc. Các nhà cung cấp linh kiện chủ chốt cũng bắt đầu xem xét lại việc cung ứng. Đối tác liên doanh châu Âu đã ngừng hợp tác phát triển. Ngân hàng chính đã hoãn các khoản vay bổ sung. Nguồn cung bộ truyền động chủ chốt cũng có thể bị cắt. Đến hôm qua, họ còn xếp hàng đòi bắt tay với chúng ta. Hôm qua Hana xin lời. Hôm nay sợ hãi và gạt Hana ra ngoài lại xin lời. Victor, Ordo đang siết cổ chủ tịch. Họ không cần bắn một phát nào. Tin nóng, Tổng thống quốc gia châu Phi Swala vừa đưa ra tuyên bố khẩn cấp. Swala sẽ không làm ngơ trước tự do và dân chủ của người dân các nước quân chủ láng giềng. Để dân chủ hóa châu Phi, Tổng thống Samuel từ bỏ chức CEO Loki Factory. Ông lãnh đạo phong trào quần chúng và lập chính quyền tự do tại Swala. Ông được ca ngợi là anh hùng dân chủ hóa không chỉ trong nước mà trên khắp châu Phi.
quốc Colomba sụp đổ trong chưa đầy một ngày. Chính phủ Swala gọi chiến dịch này là hỗ trợ dân chủ hóa. Nhưng nước quân chủ bị tấn công khẳng định đây là một cuộc xâm lược vũ trang trắng trợn. Ai dám chắc Swala sẽ không chọn chúng ta làm mục tiêu tiếp theo? Không thể mua robot Loki từ Loki Factory. Chỉ Hana Industries công bố vũ khí tương tự. %15 cổ phần Chilsong mà Loki nắm giữ đã hoàn tất thủ tục chuyển nhượng. Khoan đã, tại đại hội cổ đông bất thường, bố chỉ chuyển quyền biểu quyết thôi mà. Lúc đó chỉ mượn phiếu thôi. Lần này Loki Factory ưu tiên đặt chip mới và dùng số cổ phần ấy để thanh toán. Loki chấp nhận điều kiện đó sao? Vì họ cần chip gấp hơn. Vậy giờ chúng ta sở hữu 66% cổ phần Chilsong Semiconductor rồi sao? Thế giới đang hỗn loạn, càng phải siết chặt nội bộ. Victor không định hủy diệt Hana. Thế? Hắn đang ép Genshin phải rút kiếm trước. Nhưng Hana không có chip để sản xuất hàng loạt. Hongmei sang Nhật. Nhật à? Đi đâu? Hana Industries. Chào CEO Suri, giám đốc Hồng Mao. Cô lừa tôi rồi tấn công Chilsong, vậy mà còn trơ trẽn hỏi tôi có khỏe không? Thật bất ngờ khi Chilsong đích thân đến thăm Hana. Tôi xin đi thẳng vào vấn đề. Chúng tôi sẽ cung cấp chip cho Hana. Cô biết rõ tình cảnh hiện tại của Hana. Hẳn cô muốn thứ khác. Chúng tôi không nhận tiền mặt. Trong một tuần, chúng tôi sẽ cung cấp cho Hana gấp đôi lượng Loki Factory ưu tiên đặt mua. Điều kiện 29% cổ phần Hana Industries. Cô định xẻ thịt một công ty lúc nó đang gục ngã sao? Chúng tôi tính đúng theo giá cung cấp cho Loki và giá cổ phiếu Hana hiện tại. 29% là số cổ phần có thể đe dọa quyền kiểm soát công ty. Công ty phải sống thì mới còn quyền kiểm soát. Ngay cả trả thù cũng phải để công ty sống thì mới tiếp tục được chứ. 29% là quá nhiều. Vậy hãy mua bằng tiền mặt. Gửi hợp đồng đi. Ngay khi xác nhận chuyển nhượng cổ phần, chúng tôi sẽ cung cấp hàng. Đại sư tỷ, Hana thật sự sẽ phục hồi sao? Các nước quân chủ quanh Swala, họ chỉ có một lựa chọn. Nhu cầu tăng mà nhà cung cấp duy nhất lại là Hana Industries. Quy luật thị trường đơn giản thôi. Đại sư tỷ chắc chứ? Khi con người sợ hãi, giá trị của tiền sẽ thay đổi. Năm nước quân chủ đồng thời gửi yêu cầu mua hàng. Hai nước sẽ gửi tiền đặt trước. Khi sự sống còn bị đe dọa, người ta tìm vũ khí trước khi nghĩ đến cấm vận.
Cổ phiếu Hana Industries từng lao dốc vì phản ứng tiêu cực với robot chiến đấu đã lập đỉnh lịch sử sau khi Kalumba sụp đổ và các nước láng giềng ồ ạt đặt mua. Cộng đồng quốc tế bày tỏ quan ngại sâu sắc về sự lan rộng của vũ khí robot hình người. Đại sư tỷ, 29% cổ phần ta nhận đã tăng giá gấp mấy lần. Choosong đã trở thành một trong những cổ đông lớn nhất của Hana Industries. Đại sư tỷ, chị đã biết chiến tranh sẽ nổ ra sao? Tôi đâu biết sẽ có chiến tranh. Tôi chỉ biết ai nhìn thấy kiếm sẽ đi tìm kiếm trước. Vậy giờ chúng ta có thể dùng chip Choosong để kiểm soát Loki và Hana sao? Chưa đến mức kiểm soát. Nhưng giờ chúng ta có thể chiến đấu trong điều kiện ngang bằng. Robot chiến đấu Hana và Loki đang đối đầu. Hai công ty sắp đối đầu. Hai vị nghĩ sao? Quy định sẽ được tuân thủ. Quy định toàn cầu cấm robot chiến đấu trang bị vũ khí dùng thuốc súng. Công ty vi phạm trước sẽ một mình đối mặt với dư luận và lệnh trừng phạt toàn cầu. Vì vậy Hana chọn katana, còn Loki chọn khiên và chùy làm vũ khí tiêu chuẩn. Tôi không nghĩ vậy. Quy định ấy được vội vàng lập ra sau khi robot chiến đấu xuất hiện. Không có cơ quan chuyên trách thi hành, cũng không có điều khoản trừng phạt tự động, tính ràng buộc rất yếu. Giới hạn ấy sẽ bị phá vỡ trong trận này sao? Cả hai công ty đều biết nguy cơ mất thị trường. Họ sẽ chỉ dùng vũ khí được cho phép. Không cần có súng, giới hạn ấy vẫn bị phá vỡ. Quy định chỉ ngang thuốc súng, không ngang máy móc quyết định giết người hay quy mô triển khai. Dù vậy, giới hạn không bên nào dùng vũ khí thuốc súng trước vẫn còn. Nếu chiến tranh vẫn có thể bắt đầu khi giới hạn ấy được giữ, quy định đã thất bại. Sức mạnh quân sự và chuỗi cung ứng của hai công ty đang tăng nhanh hơn khả năng kiểm soát của cộng đồng quốc tế. Ngay cả các nước phải thi hành trừng phạt cũng đã phụ thuộc vào mạng lưới sản xuất và quốc phòng của Loki. Sau trận chiến này, một đạo luật mới sẽ ra đời. Bởi mọi người sẽ thấy quy định hôm nay không thể ngăn chiến tranh hôm nay. Hana tham chiến khiến cuộc chiến ở châu Phi rẽ sang hướng khác. Chiến trường giờ là cuộc đối đầu, một bên là Loki của Swala, bên kia là Hana do các nước quân chủ triển khai. Hai bên tiếp tục giao tranh quyết liệt trên nhiều mặt trận, nhưng chưa bên nào giành được ưu thế rõ rệt. Sự can thiệp của Hana sẽ không thể phá vỡ đại nghĩa dân chủ hóa châu Phi. Chúng ta sẽ không bỏ cuộc. Vì tự do và dân chủ, chúng ta sẽ chiến đấu đến cùng. Hôm qua họ gọi nó là vũ khí giết người, hôm nay lại gọi là lá chắn bảo vệ đất nước. Vì giờ họ cần nó. Cần sao? Ở thời đại của chúng ta, công lý không thuộc về con người. Khi lòng tham chạm trời, mưa lớn đáp lời và hạn hán đòi giá,
Vua không tránh được mưa, kẻ ăn xin cũng không chịu hạn hán nhiều hơn. Công lý đứng trên con người, vì vậy nó không thay đổi. Giờ đây, công lý tổ chức họp báo. Họ nói về dân chủ rồi vượt biên giới. Lời khẳng định mọi người đều có quyền lực, đó là chiếc mặt nạ giả dối của dân chủ. Chiếc mặt nạ ấy đã rơi. Kẻ có sức mạnh trở thành công lý. Bộ mặt thật của dân chủ đã lộ ra. Người dân chưa từng một lần thực sự làm chủ đất nước. Con nói đã thấy bộ mặt thật ấy, vậy sao còn nhúng tay vào cuộc chơi? Vì lưỡi kiếm không biến mất. Dù một người đặt xuống, một bàn tay khác cũng sẽ nhặt lên. Nếu con nắm sức mạnh ấy, con sẽ là người quyết định công lý tiếp theo. Suri, con có thể dùng sức mạnh ấy một cách công chính không? Không, con không tin mình dùng nó công chính. Vì vậy con sẽ không ngồi vào vị trí định nghĩa công lý. Con cũng không muốn dùng sức mạnh cai trị ai. Dù là Loki hay Hana, khoảnh khắc một bên trở thành công lý, mũi kiếm ấy rồi sẽ chĩa vào người nhà của con. Vì vậy, con chỉ không thể trao toàn bộ sức mạnh ấy cho bất cứ bên nào. Vậy con định khiến họ phải xin phép con sao? Nếu lưỡi kiếm ấy chạm đến cổ người của con, vâng, họ phải xin phép con trước. Ngay cả bàn tay không tự nhận là công lý, nếu cầm kiếm quá lâu, nó cũng sẽ đóng vai công lý. Một nghìn năm trước, ta và Victor cũng tin mình là công lý. Niềm tin ấy nhốt cả một ngôi làng vào nhà tù nằm ngoài thời gian. Khi đó, bọn ta cũng có thứ muốn bảo vệ, như con. Sư phụ khi ấy đã phán xét. Con không phán xét ai, cả Loki lẫn Hana, con trao chip cho cả hai. Như vậy, không bên nào áp đặt công lý lên người khác. Một bàn tay không phán xét lại nắm sức mạnh để phán xét. Ban đầu, cả Loki lẫn Hana đều đi đến hôm nay bằng cách bảo vệ điều mình trân trọng. Trong thế giới này, sức mạnh là công lý. Ai dám chắc con sẽ không trở thành công lý? Con không thể chắc, sức mạnh vốn là như vậy. Nhưng có một điều sẽ không thay đổi. Con chưa từng nói sẽ cứu thế giới, cũng chưa từng nói sẽ trở thành công lý. Con đã nói sẽ bảo vệ Chiêu Sông và người của con. Lời ấy sẽ không thay đổi. Nếu ngày đó đến, chẳng phải vì vậy mà sư phụ ở đây sao? Con thật sự nghĩ ta có thể ngăn con sao? Không lời nào con nói là sai. Đó là điều bà già này sợ nhất. Chưa phải lúc, vẫn chưa phải. Ông xã, hôm nay em mệt quá. Việc công ty làm mãi không hết. Nhìn mặt em là biết tối nay em chưa ăn đúng không? Công ty giữ em cả ngày rồi. Giờ em là của anh. Uống đi rồi nghỉ. Giờ em, khéo thật. Ông xã ở ngay đây còn kích thích hơn cả cola. Uống thứ này làm gì? Lại đây. Suri, dạo này có chuyện lạ. Khi ở sát em, kim đồng hồ thật sự chậm lại. Chuyện đó bình thường. Có người còn nghe thấy tiếng chuông. Không phải ý đó. Thử thêm lần nữa sẽ biết. Phải kiểm tra. Ôi, cũng con của em, anh làm em rung động đấy.
Ông xã, mọi thứ dừng rồi, thế giới đen trắng, em khó cử động. Ban đầu anh cũng khó chịu, rồi dần dễ hơn. Đang dễ hơn, như đi trong trạng thái không trọng lực. À, không dừng hẳn. Thời gian chỉ trôi rất chậm. Đúng. Dùng hơi thở và tập trung để điều khiển. Thở mạnh ra nó sẽ tan dần. Thứ này sẽ rất hữu ích khi chiến đấu. À, nó đang tan. Anh chưa giữ được lâu, nhưng lạ là em cũng chậm theo. Ông xã, vợ chồng là một mà. Chưa cưới mà em cứ gọi anh là ông xã. Min Hang cứ trêu anh mãi. Stick, lúc nãy mày không chậm lại đúng không? Gì chứ, nó chỉ là chó. Cái bát thức ăn, nó cố ý hất đồ bằng chân. Chắc chỉ là trùng hợp. Ông xã, lại đây. Lại nữa à? Không phải chuyện đó, em vẫn cần nạp thêm năng lượng. Hana Industry đã ký hàng loạt hợp đồng lớn với các vương quốc châu Phi. Họ sẽ làm gì trước tiên với số tiền đó? Chắc sẽ đòi thêm chip. Và lần này mang tiền mặt tới. Loki còn muốn trả trước khi triển khai. Một bên có tiền, một bên gấp. Cả hai đều tìm đến ta, nhưng lợi ích ta nhận được khác nhau. Stick. Hôm qua giả ngủ. Phải, chó thì biết gì chứ. Vâng, đại sư tỷ. Milson, theo dõi cổ phiếu Hana, xem 29% của ta đáng bao nhiêu. Hôm qua đã gấp 3 giá mua. Không bán, mỗi lần giảm thì mua thêm, kín đáo và đúng luật. Hana sắp xin thêm chip, lần này họ sẽ có tiền mặt. Vì vậy phải mua ngay, khi có tiền họ sẽ không bán cổ phần nữa. Loki cũng tăng đơn hàng cho Mỹ và Trung Quốc. Loki trả trước, giữ nguyên điều khoản không độc quyền. Đã xếp lịch họp sản xuất khẩn. Tôi đến ngay. Không thể bỏ qua chuyện lúc nãy. Ta làm ta thử lại và phải ăn tối cùng nhau. Kiểm tra thời gian chỉ là cớ để em nấu tối đúng không? Được, hôm nay em không về muộn. Đơn hàng từ các vương quốc châu Phi đã giúp Hana phục hồi hoàn toàn. Chiêu Song đã nắm 29% cổ phần Hana Industries. Ta đã ép Hana tới bờ vực. Cứ tưởng là con bé chẳng biết gì, hóa ra cũng khá tài. Chiêu Song muốn chi phối cả hai. Một chip mà đòi cân bằng Loki và Hana. Đưa toàn bộ humanoid tồn kho ở nhà máy Loki Trung Quốc tới Swala. Tất cả sao? Không phải chiến sự vì Loki hay Hana nắm quyền. Giữ nguyên hợp đồng hỗ trợ Loki do chính phủ Swala chính thức yêu cầu. Anh nấu tối, đừng về muộn.
Mỹ và Trung Quốc giao sớm. Loki đòi thêm chip. Chúng ta đặt 2 điều kiện, thanh toán đủ trước khi nhận hàng. Và chấp nhận chip giống hệt cũng bán cho Hana. Loki sao chấp nhận, chip giống hệt sẽ đến tay đối thủ. 3 ngày chưa hồi âm. Nếu Loki quay lưng thì sao? Họ chỉ cần mua chip nơi khác. Không còn nơi khác, chỉ ta làm được chip này. Và chính họ đã công bố ngày đó trước với chính phủ Mỹ và Trung Quốc. Vậy là họ không thể lùi ngày. Trễ ngày thì hợp đồng hủy, ta không bán cũng chẳng sao. Người gấp không phải chúng ta á. Nhưng cách bán của họ rất lạ, họ không thu tiền máy. Họ cho miễn phí sao? Họ chỉ thu phí thuê bao hàng tháng. Vậy ai trả tiền cho số máy đó? Loki tự trả trước toàn bộ. Họ tự trả tiền cho hàng trăm nghìn máy để chiếm thị trường. Họ lấy đâu ra nhiều tiền thế? Vì vậy họ muốn ta giảm giá chip. Nhưng ta không giảm. Chilsong yêu cầu thanh toán toàn bộ trước. Họ cũng tuyên bố sẽ bán chip giống hệt cho Hana. Trả đi. Có cùng chip, humanoid của Hana sẽ mạnh ngang chúng ta. Ta có Mỹ và Trung Quốc, dân số hơn gấp 10 lần. Hiệu năng ngang nhau cũng không sao. Nếu ta triển khai trước, bên đến sau phải tháo hết những gì đã có. Nhưng thưa ngài, ta thiếu vốn. Thiếu bao nhiêu? Ta trả toàn bộ tiền máy, phí thuê bao thu vốn rất chậm. Huy động tối đa mọi nguồn vốn. Kể cả bất động sản và quỹ các chi hội sao? Với chip Chilsong, dây chuyền humanoid tự động đã hoàn thiện, chạy liên tục sẽ giảm mạnh giá thành. Tự động hóa giảm giá thành, nhưng ta vẫn thiếu vốn ban đầu. Bán mọi bất động sản có thể. Từ nay Trung ương quản lý toàn bộ chi hội quốc gia. Cả các chi hội quốc gia sao? Dồn toàn bộ tiền của Ordo vào một chỗ quá nguy hiểm. Giao cho địa phương, Hàn Quốc lẫn Nhật Bản đều sụp đổ. Phải triển khai nhanh khi người ta chưa hiểu humanoid. Khi họ bắt đầu chất vấn thì đã muộn. Cơ hội này không trở lại. Nhưng nếu thất bại, toàn bộ Ordo sẽ sụp đổ. Nếu thành công, Mỹ và Trung Quốc sẽ thuộc về ta. Thanh toán toàn bộ cho Chilsong. Thứ cần tiết kiệm là thời gian, không phải tiền. Loki đã chuyển đủ tiền. Họ nói hết tiền. Lấy đâu ra vậy? Số tiền này quá sức họ. Liệu đến vậy nghĩa là họ rất cấp bách. Giao hàng, lùi đợt kế tiếp lại một chút. Tại sao? Họ đã trả đủ rồi. Họ bận đợt đầu, không rảnh hỏi lịch ta. Khi đợt 2 chậm, họ sẽ phải cầu cạnh ta. Lúc đó chị sẽ thêm điều kiện sao? Khi đủ tuyệt vọng, họ sẽ làm theo điều kiện của ta. Mô hình thuê bao không cần phí ban đầu đã đẩy nhanh tốc độ phổ biến. Khi thuê bao giảm gánh nặng chi phí, cá nhân và doanh nghiệp nhanh chóng lựa chọn. Ứng dụng đang mở rộng từ nhà ở, nhà hàng sang hậu cần, sản xuất và y tế. Mỹ mở rộng phê duyệt từ gia đình sang công nghiệp, cơ quan công và hỗ trợ quân sự.
Trung Quốc bỏ qua thử nghiệm và triển khai toàn quốc. Cùng một mẫu máy được đưa đồng loạt vào chung cư, nhà hàng, nhà máy quốc doanh, ga đường sắt, cơ sở công an và căn cứ biên giới. Mỗi chỗ làm một máy, để sau này không ai thay thế. Ngắc thuê bảo, cả thế giới cũng dừng theo. Chủ tịch, ngài không thể trì hoãn nữa. Còn bao lâu? Trả lời ta. Với tình trạng này, ngài không đủ thời gian để kết thúc chiến tranh. Cha, Odo đang chờ cha rút kiếm trước. Xin đừng tin Tenjin, vẫn còn có thể dừng lại. Nếu ta dừng, Yuki còn sẽ bị kéo vào cuộc chiến trái ý mình. Nghiệp này ta phải tự cắt đứt. Hana đã hồi phục. Người ở đó từ bao giờ? Đủ lâu để nghe điều chủ tịch muốn che giấu. Nhưng cơ thể ngài sẽ không chờ chiến tranh kết thúc. Có cách nào không? Nếu cơ thể ngài không chịu nổi thời gian thì sao? Vậy hãy thay bằng một cơ thể chịu được. Hai đông, hai tây, còn lại quanh nhà chính. Bên trong nhà, chính để trống sao? Đội trưởng đang ở trong. Khi chạm vào Suri, thời gian của Johan cũng chậm lại. Chắc chứ? Tôi tận mắt thấy cả phòng đều dừng lại. Sự thức tỉnh đã bắt đầu. Nhưng khi ở một mình thì không ổn định, chỉ kích hoạt lúc chạm vào Suri. Vậy là chưa thức tỉnh hoàn toàn. Bao nhiêu người giám sát? 30, kể cả tôi. Thế là đủ. Bắt Johan, phải còn sống. Có 23 lính gác, là Kagegumi. Thì sao? Không thưa ngài. Ra tay lúc Suri vắng, xong trước khi cô ta về. Vâng. Mục tiêu là Dohan, bắt sống. Những kẻ khác có thể giết. Cổng chín vỡ,
Chúng vượt tường đông. Bao nhiêu? Hơn 20. Tất cả đều mang kiếm. Đưa người vào nhà chính trước. Bỏ vào ngoài. Tất cả về sân. Liên lạc và điện đều mất. Chúng cắt dây bên ngoài. Chỉ cần phát được tín hiệu khẩn cấp. Có kẻ đột nhập. Tôi sẽ gọi cảnh sát. Gọi cả xe cấp cứu. Dohan đang ở một mình. Ôm stick vào sâu bên trong, tránh xa cửa sổ. Chuyện gì vậy? Có kẻ xâm nhập. Chúng không phải người thường. Bắt sống Dohan, những kẻ khác không quan trọng. Tiến vào phòng khách. Không chủ nổi. Đừng đối đầu, hãy gạt đòn. Chia nhóm 3, chặn cầu thang đông, không cho chúng qua cửa chính. Bao nhiêu? Họ bị thương người ta. Thiếu gia vào trong. Thiếu gia á? Cô vừa gọi tôi là thiếu gia. Sau. Khi mọi người vào hết, anh vào đi. Vẫn còn người bên ngoài. Tôi sẽ giữ phía trước. Nào như hôm qua. Sao không được? Phải có Suri ở đây sao? Dohan, ở sau tôi, đừng cử động. Chúng không ngừng kéo tới. Tách người phụ nữ khỏi hắn trước. Dừng, hãy thông qua. Xin một lần. Không stick, quay lại.
kết giới làm cơ thể tan chảy, không thể đến gần. Dùng kiếm khí tấn công kết giới. Stick, dừng lại. Mày sẽ chết. Đây là nhà tôi. Tấn công người phụ nữ đó trước. Được rồi. Sorry. Nín thở. Gì? Như hôm qua thở ra là nó tan. Phát biểu hại được sao? Ông xã, lần nữa. Không được. Anh không giữ nổi thời gian. Stick. Các ngươi chỉ vào được đến đây thôi. Johan! Anh không sao. Nhưng nhiều người bị thương. Cây, tỉnh lại đi. Tôi ổn. Còn đội trưởng? Không uống gì cả. Cây đang nguy kịch. Xe cấp cứu đang đến. Cố chịu một chút. Đưa Yuki đến bệnh viện trước tôi. Koji, đừng nói. Em mất quá nhiều máu. Chị đã bảo đừng bao giờ làm vậy nữa. Koji, ở đây có thứ gì đó lạ. Yuki, không được. Em không bị ông đốt chứ? Đừng khóc, ăn sao?
Game bị đốt, anh sẽ giết hết ông trên đời. Cô Chí, anh ổn chứ? Đừng bao giờ làm vậy nữa. Đã bảo đừng làm nữa. Yuki, Cây. Anh ấy chỉ bất tỉnh, vẫn còn mạch. Stick không tỉnh lại. Nocturne Thánh Quân đã mượn thân xác Stick để bảo vệ em suốt thời gian qua. Còn Stick, Nó sẽ ổn, sức mạnh quá lớn nên nó chỉ ngất thôi. nó tỉnh rồi. Nocturne, Thánh Quân đã giúp em từ đầu, cả hợp đồng Hana và Loki. Đại sư tỷ, Xe tới, đưa tất cả về viện Chiêu Song, giữ kín. vâng. Ta nên tăng cường an ninh hay đưa sư phụ đến đây? Không, phải bảo vệ các đại tiên đang bế quan ở Cheongdongbu. Vậy để em chuyển tới đây nhé. Thế thì chị rất vui. Đi làm ở Seoul có bất tiện không? Hợp đồng thuê nhà hết tháng này, giá thuê Seoul còn bất tiện hơn. Phẫu thuật xong, tính mạng an toàn. Cảm ơn bác sĩ. Thần kinh vai bị đứt. Ý bác sĩ là sao? Chúng tôi đã thử nối nhưng thất bại, anh ấy sẽ khó dùng tay phải. Phục hồi chức năng sẽ chữa được sao? Không, Không còn cách khác sao? y học hiện nay chưa có. Đại sư tỷ, tiền ứng trước hợp đồng châu Phi của Hana đã về, cổ phiếu tăng sau công bố. Lệnh mua hôm qua thế nào? Đã khớp hết, có mua tiếp không? Dừng, giữ 29%, cả phần vừa mua cũng giữ dài hạn. Hana sắp xin thêm chip, lần này trả tiền mặt. Báo họ giá chip tăng gấp đôi. Họ sẽ khó chấp nhận giá gấp đôi. Nhắn tên Jin, nếu còn động vào người nhà ta, lần sau giá gấp 10. Vâng, nhưng hôm nay là chủ nhật, đại sư tỷ đi đâu? Đi thăm Kay, sửa nhà với việc công ty khiến chị chưa đi được. Suri, ta muộn rồi. Ừ, em ra ngay. Đừng đánh thức cô ấy, có vẻ cô ấy thức cả đêm. Này, Stick. Thật sự phải cắn tay sao? Tay phải không cứu được nữa. Muốn giữ mạng sống, buộc phải cắt bỏ. Cả đời anh ấy sống cùng thanh kiếm. Tôi hiểu điều đó. Nhưng lúc này, cứu mạng quan trọng hơn giữ chức năng cánh tay. Với bác sĩ, nó chỉ là một cánh tay. Cô phải quyết định cắt hay giữ. Chậm thêm, hoại tử có thể lan rộng và đe dọa tính mạng. Hoại tử đã bắt đầu rồi sao? Vẫn chưa. Nhưng máu gần như không đến được vùng tổn thương. Không phải chỉ dây thần kinh bị hỏng sao? Dây thần kinh không chỉ bị dao hay đạn cắt đứt. Bác sĩ, kiểm tra lại. Đã kiểm tra. Được rồi, tôi sẽ xem lại. Khoan, bác sĩ, ngón tay ní vừa động. Vô lý. Anh nghe tôi nói chứ. Hãy thử cử động ngón tay. Chuyện này chỉ có thể gọi là phép màu.
Thần kinh và mạch máu từng hỏng hoàn toàn, giờ đều đã nối lại. Vậy anh ấy lại cầm kiếm được sao? Vâng, dây thần kinh, mạch máu và phản xạ cơ đều bình thường. Cây, họ nói không cần cắt tay anh. Cây, chúc mừng anh xuất viện. Nhiều người bị thương vì chúng tôi, nên tôi mừng vì họ đã hồi phục. Cảm ơn. Họ gọi đó là phép màu. Nhưng tôi biết cô Suri đã giúp tôi. Không phải tôi làm đâu. Là Stick làm đấy. Nokken Thánh Quân đã mượn thân thể Stick để cứu anh. Nokken, sao? Vâng, Ngài là thần quân bắt đẩu đã bảo hộ vùng đất này từ lâu. Tôi chưa hiểu lắm, nhưng cảm ơn cô. Mọi người bị thương khi giữ nhà. Tôi muốn báo đáp. Tôi đã chuẩn bị võ đường kendo để mọi người luyện tập mỗi sáng. Luyện ngoài sân cũng đủ rồi. Tiểu thư sáng nào cũng lo sân trước, mặc kệ công việc. Dù sao cũng cảm ơn cô vì võ đường. Mất thiên đường rồi. Hay nhân dịp này tôi học kendo luôn nhỉ? Không học kendo vì tư tâm. Nói như cụ già. Tôi chỉ đùa thôi. À, đừng hiểu lầm. Gọi thêm người không phải vì nghi ngờ. Kẻ địch khó lường nên vài người trên Rongbu sẽ dùng tòa nhà bên cạnh. Luyện tập cùng nhau sẽ có lợi cho cả hai bên. Myoson sẽ phụ trách họ. Mong mọi người giúp đỡ. Giờ nhà thành pháo đài rồi. Cẩn thận, họ nhắm anh. Chúng nhắm vào anh. Vậy người cần học kendo là anh, không phải Minhan. Không, sao mọi người cười? Cười gì vậy? Này, anh Tam Đảng sao cứ bị xem thường? Đâu, ai dám coi thường anh? Cuốn con của em tuổi thân à? Đến em cũng trêu anh sao? Tenjin, cơ thể ta yếu nhanh hơn. Chuyện cậu từng nói, làm được chứ? Đến nay chỉ có một ca thành công trên người. Chủ tịch biết Victor của Ordo thiếu Primo, thể xác và linh hồn sẽ tan biến. Có vẻ ta không còn lựa chọn. Còn đổi lấy cơ thể đó, ngài phải từ bỏ một thứ quý giá nhất của con người. Là gì? Sự bình yên mang tên cái chết. Khi còn liên kết với Primo, ngài gần như không thể chết. Chuẩn bị đi. Cần 1 tháng để chuẩn bị. Trong lúc đó, xin ngài rèn ý chí. Khoảnh khắc truyền Primo cần ý chí mạnh nhất của con người. Trong lúc đó, hãy quản lý Hana Industries. Ta giao quyền quyết định cho cậu. Tôi hiểu. Chiếu Seon đã tăng giá chip lên gấp đôi. Họ còn cảnh báo sẽ tăng gấp 10 nếu gia đình ấy bị đụng đến lần nữa. Một lời chào nhỏ mà Suri giận dữ thật. Chấp nhận giá mới, đặt thêm gấp đôi hợp đồng cũ. Tăng ngân sách chip ở Ấn Độ và nhân đôi dây chuyền humanoid. Xin hãy cân nhắc rủi ro trước. Khoản đầu tư này quá gấp. Tour Loki, Hana Industries cũng sẽ chấm hết. Cắt mọi khoản đầu tư khác, tập trung vào humanoid.
Chỉ cần thắng ở châu Phi, cả thế giới sẽ thành thị trường của chúng ta. Theo kế hoạch, Trung Quốc đạt 53%, Mỹ 31%. Trung Quốc đang dẫn rất xa. Tại sao Mỹ chậm thế? Dự luật Quốc hội làm ách tắc thông quan. Đưa vào thị trường dân dụng. Quốc hội để ta xử lý. Tiền đã cạn, đã dùng cả quỹ dự phòng. Ta không trụ lâu. Bán toàn bộ mỏ dầu, mỏ khoáng và cổ phần của Otto. Đó là toàn bộ gia sản Otto. Nếu bán hết để phát máy miễn phí, ta không thể dập lời phản đối rằng đây là cống nạp, không phải kinh doanh. Chi phí gần bằng không, chỉ còn thuê bao. Khi đó, ta quyết định giá trị tiền tệ. Tăng lượng phân phối ở Trung Quốc. Nhưng biểu tình phản đối đang lan nhanh ở Mỹ. Kệ, ta không cần họ. Càng thấy chẳng gì đổi. Họ càng tuyệt vọng, mà kẻ tuyệt vọng rất dễ trị. Trung Quốc vượt lên, tuyệt vọng hóa sợ hãi. Rồi chính phủ và doanh nghiệp sẽ tự gỡ bỏ quy định. Trung Quốc, nơi đã tiếp nhận humanoid, đang nhanh chóng thu hẹp khoảng cách sản xuất với Mỹ. Trong khi đó, tại Mỹ, lo ngại mất việc đã khiến biểu tình và yêu cầu siết lọt lan khắp cả nước. Một báo cáo dự đoán Trung Quốc sẽ vượt Mỹ trong vòng 2 năm. Gọi Bộ trưởng Thương mại vào đây. Trung Quốc tăng 18%. Ta chỉ 3%. Họ còn vượt ta sớm hơn dự kiến. Humanoid đã xóa chi phí nhân công. Họ vẫn có lãi dù gánh thuế quan vào giá. Nếu trừng phạt Loki thì sao? Sản lượng ta sẽ giảm mạnh hơn. Nhà máy và hộ gia đình Mỹ đều dùng humanoid Loki. Nghe nói nhiều người biểu tình kia dùng humanoid Loki ở nhà. Đúng. Ban ngày phản đối, về nhà lại không sống nổi thiếu humanoid. Nới luật thì việc làm biến mất. Giữ luật, việc làm lẫn công nghiệp đều mất, đúng chứ? Vậy chuyện tiếp nhận đã định rồi. Chỉ còn vấn đề tốc độ. Hôm nay tôi thật sự thèm điếu thuốc đã bỏ. Thưa nghị sĩ, ông Victor đã đến. Ủy ban xong rồi. Phiên toàn thể còn thiếu 2 phiếu. Tên dự luật là gì? Nới luật humanoid. Đổi thành luật phục hồi năng lực sản xuất Mỹ. Thêm quỹ chuyển đổi lao động. 2 phiếu vùng công nghiệp. Các công ty ấy sẽ mất đơn Trung Quốc. Thông cáo đã gửi Bắc Kinh. Mất hợp đồng, doanh nghiệp sẽ tìm nghị sĩ trước. Bỏ phiếu hôm sau. Đừng buộc họ đồng ý. Otto mất lâu mới đưa tôi lên. Lần này tôi sẽ trả đủ. Không phải quà. Luôn có người sẵn sàng thay ông bất cứ lúc nào. Quốc hội Mỹ đã dỡ bỏ toàn bộ quy định về humanoid, khiến humanoid gia dụng lan khắp nước Mỹ.
Giới lao động phản đối, đòi bảo vệ việc làm và phẩm giá. Anna cũng chuẩn bị hộp cơm cho anh rồi. Anna, hôm nay phát thêm chút mức nhé. Lại không tăng ca. Lại. Phí thuê bao Anna tháng này lại tăng. Cứ thế này, có lẽ ta phải hủy thuê bao Anna. Không Anna, em bó tay. Muốn ăn em nấu thì hủy thuê bao. Hôm nay anh lại đi biểu tình à? Lần này không làm mạnh, anh thật sự sẽ mất việc. Xong về. Anna, cùng làm cái này nhá. Châu Âu muốn mở thị trường trước. Đức, Pháp và Bắc Âu đều không có quy định. Bỏ châu Âu, chính quyền ở đó đổi liên tục. Và nếu ai cũng giàu có thì chẳng còn gì để so sánh. Hãy để châu Âu làm mốc so sánh. Mỹ và Trung Quốc sẽ nhìn châu Âu mà yên tâm. Đồng thời sợ phải quay lại như châu Âu. Chip mới xong rồi mạnh bằng 60% chip chiếu xương. Sản xuất này đổi humanoid dân dụng sang chip này. Chỉ dùng chip chiếu xương cho mẫu chiến đấu. Đại sư tỷ, đơn hàng Loki giảm mạnh. Loki đã dùng chip riêng cho mẫu gia dụng và công nghiệp. Chip Loki mạnh đến đâu? Bằng 60% chip chiêu sơn. Mẫu chiến đấu vẫn dùng chip chiêu sơn, nhưng số lượng mẫu chiến đấu không lớn. Lượng humanoid Loki vẫn đang tăng. Ở cả Mỹ lẫn Trung Quốc. Giờ dù ta không bán chip, Loki vẫn hoạt động. Nhưng Loki vẫn không giảm tốc. Họ tung thêm máy trước cả khi thu hồi vốn. Loki lấy tiền ở đâu? Otto đang bán tài sản, cả mỏ dầu, mỏ khoáng và cổ phần công ty. Một ít. Không, toàn bộ. Otto đốt sạch nền móng để tung máy ra thị trường. Chỉ tranh thị trường mà vội. Chắc chắn còn mưu đồ khác. Đại sư tỷ, hai hãng humanoid dân dụng đang bán, Nexura và Ion. Công nghệ Nexura ngang Loki. Thuê bao Loki khiến họ phá sản. Dây chuyền sản xuất ở Mỹ. Ion yếu công nghệ, quy mô lại nặng. Nhưng Ion có dây chuyền, chứng nhận và mạng sửa chữa tại Ấn Độ. Ấn Độ là nơi Loki chưa chạm tới. Chọn Ion. Công nghệ Ion kém Nexura. Công nghệ bù được. Chiếu son cần dây chuyền dân dụng ngoài Loki. Đề nghị một nửa giá thẩm định. Ion không có lý do chấp nhận. Ion sẽ chấp nhận. Họ hiểu giá mình rất nhanh hơn Chilson. Một nửa vẫn là số tiền lớn với Chilson. Mua Ion rồi cũng không đấu giá được với Loki. Tôi biết, đây không phải chuyện làm ăn. Sư tỷ cho hỏi. Ta có chip, vốn Hana. Sao còn cần cả thành phẩm?
chip Choson là trái tim. Nhưng cơ thể ấy nghe ai, làm gì? Choson không nhìn thấy. Hana nhìn chiến trường. Loki đã vào tận nhà dân. Nếu chỉ bán chip, Choson sẽ chỉ còn là công ty định giá. Loki siết Mỹ Trung. Tôi không tưởng tượng nổi họ sẽ làm gì. Muốn đối đầu Loki, Choson cũng phải biết làm sản phẩm đó. Khi nào báo với chủ tịch? Tôi sẽ tự nói với sư phụ. Tôi đã xin tiền tái thiết chi nhánh Hàn Quốc 2 lần, nhưng họ không gửi 1 đồng. Tiền sẽ không tới, Trung ương cố tình không gửi. Ghế trống, Trung ương hoãn bầu 3 năm. Đại tư tế tự quyết. Ông ta đưa mọi chi nhánh về Trung ương và cử giám sát. Thế còn ông thì sao? Tôi bị tạm đình chỉ. Ông à? Đầu tôi vẫn còn. Trung ương chỉ lấy ghế. Chi nhánh Nhật báo họ không trụ nổi nữa. Chi nhánh Nhật sẽ đóng cửa sao? Không phải đóng cửa, mà bị đẩy khỏi Nhật Bản. Kagegumi đã liên minh với tu sĩ Elem. Giờ hai bên liên minh, Odo không còn chỗ hoạt động ở Nhật. Trung ương nói gì? Họ bảo chi nhánh Nhật tự quyết. Nghĩa là Trung ương đã bỏ chi nhánh Nhật. Còn khoảng 130 người, họ không còn chỗ đi. Tìm chỗ ở cho họ tại Hàn Quốc. Giữ Sigumdang làm vỏ bọc, ta cần thêm một căn cứ. Ta phải gánh cả người của chi nhánh Nhật sao? Không phải gánh, ta chọn tiếp nhận họ. 130 người là cả khu phố, chẳng phải căn cứ. Tìm tiền trước, địa điểm sau. Suri hiểu ta. Chắc con bé đã để tiền trong tài khoản bí mật. Nhà này cũng do Suri tìm, giờ còn dùng tiền con bé nuôi chi nhánh Nhật sao? Suri là người nhà. Người nhà cũng không thể dùng chung một tài khoản. Đại tư tế biết sẽ không tha đâu. Cuối cùng, ông ta cũng sẽ biết. Biết ông ta sẽ phát hiện, sao ông vẫn nhận họ? Đại tư tế bán gia sản Odo, bán cả dầu lẫn mỏ. Nếu đúng, Odo ta từng biết đã biến mất. Các chi nhánh chẳng biết gì. Trung ương chỉ bảo chờ, dù họ chất vấn. Trong lúc ấy, chi nhánh Nhật sụp rồi. Odo ngàn năm. Odo không thể vận hành theo ý một người. Phải có người chuẩn bị cho ngày Odo sụp đổ. Nhưng mà sư phụ, dạo này sao sư phụ ít đến công ty vậy? Nhớ ta à? Không phải, con muốn báo chủ tịch nhưng người lại vắng. Con làm tốt nên ta không cần đến. Sư phụ vắng con phải làm. Thế mới chứng tỏ con làm tốt. Con định mua một công ty humanoid. Con định thật sự phát động chiến tranh sao? Con chuẩn bị ngăn chiến tranh. Loki quá nhanh, chẳng biết sẽ tới đâu. Kẻ yếu bị cuốn vào chiến tranh, mạnh thì chẳng ai lôi ta vào. Kẻ có quyền cũng nói thế. Con biết. Ta mong thế giới vận hành như con tin tưởng. Nhưng đây là đâu? Nơi các đại tiên Cheonryongbu bế quan tu luyện. Có người bên trong? Có. Con ở Cheonryongbu lâu vậy mà không biết nơi này tồn tại.
Chỉ đại tiên biết đây, người bế quan không kịp ứng phó ngoại nguy, họ không phòng bị nên nơi này phải giữ kín. Vậy sao sư phụ đưa con tới? Sư phụ, con cảm nhận một luồng khí lạ. Suri, con có một người chị gái. Chị? Đã đến lúc kể con chuyện này.